Không ổn rồi, con trai lớn đã lừa Nasima, anh ta làm mất tiền xây nhà, khiến Nasima tức giận và muốn về nhà mẹ. Buổi sáng hôm đó, Nasima thúc con trai lớn xây nhà. Cô nói ban đêm quá lạnh, họ không thể ở lều mãi, bảo anh nhanh mua vật liệu xây nhà. Con trai lớn lại lấy lý do trời lạnh nên thợ nghỉ, để nói qua chuyện với Nasima. Nasima nói dù thợ không làm, thì anh cũng nên mua vật liệu tự xây. Con trai lớn nói không còn tiền mua nữa, vì anh đã đem tiền đi đầu tư. Nasima bảo anh đòi tiền về, nhưng anh nói tiền cũng mất rồi, ngay cả công việc cũng mất. Nasima hỏi chuyện gì xảy ra. Con trai lớn nói trước đó Soja luôn gây khó, anh sợ Nasima bị thiệt nên ở nhà không đi làm, kết quả bị chủ cho nghỉ việc để không làm cô lo. Anh giả vờ mỗi ngày đi làm rồi lấy tiền xây nhà đem đầu tư, không ngờ người hợp tác bỏ trốn. Anh tìm nhiều ngày rồi nhưng vẫn không có tin tức. Nasima nghe xong rất tức giận, cô đẩy con trai lớn ra, hỏi vì sao đầu tư mà không bàn với cô. Anh nói chỉ muốn kiếm thêm tiền để cuộc sống tốt hơn, tất cả cũng vì Nasima, bảo cô đừng nóng nảy như Soja, lúc nào cũng nổi giận. Anh làm mất tiền xây nhà, trong lòng cũng rất buồn. Nasima nên an ủi anh, chứ không nên lớn tiếng. Nasima nói, anh làm mất tiền xây nhà mà còn muốn được an ủi. Cô không rộng lượng vậy, muốn được an ủi thì đi tìm Soja. Cô không muốn ở đây nữa, cô muốn về nhà mẹ. Con trai lớn nói, lúc này anh rất cần Nasima, vậy mà cô lại rời đi. Anh đã nhìn lầm Nasima, không ngờ cô cũng nông cạn như Soja. Anh bảo cô cứ đi, tốt nhất đừng quay lại. Miệng thì nói cho Nasima về nhà mẹ, nhưng thấy cô thu dọn hành lý, anh lại giành lấy, bảo cô đừng rời bỏ anh. Anh biết mình sai rồi, dù không còn tiền xây nhà, anh sẽ tìm cách dựng nhà sớm nhất. Nasima nói không tin anh nữa, cô vẫn muốn về nhà mẹ. Con trai lớn đuổi theo, giật lấy hành lý từ tay cô. Anh nói với Nasima, hãy nghĩ cho các con, tin anh thêm một lần, anh sẽ cho cô cuộc sống mong muốn. Nasima yêu cầu anh nói rõ chuyện tiền. Cô không tin anh đầu tư. Anh nói mình thực sự đã đầu tư, nếu không tin thì anh cũng chịu. Nasima nói, có phải anh lại tìm người khác, giống như trước kia với Soja? Anh nói cưới Soja là điều hối hận nhất, không thể tìm ai khác nữa. Có Nasima là đủ rồi. Bảo cô đừng nghĩ nhiều, hãy ở lại bên anh sẽ tìm cách xây nhà. Nasima vẫn không tin, bảo anh dẫn đi gặp người đầu tư. Cô muốn gặp trực tiếp. Anh nói người đó đã biến mất, nếu tìm được, anh đã lấy lại tiền rồi, đâu cần ở lều nữa. Nasima nói, anh đang lừa cô, chắc chắn anh lại tiêu tiền cho người khác, giống như trước đây, mua quần áo và nhẫn, dẫn đi chơi khắp nơi. Anh bảo cô đừng nói bậy, anh không phải người như vậy. Nasima nói, anh giống ông bố chồng, đều không đáng tin. Anh nói mình khác ông ấy. Trong lòng chỉ có Nasima, không chứa được ai khác. Nasima lại mềm lòng. Cô nói với anh, cô có cách mua vật liệu xây nhà, đó là mang nhẫn cưới đi đổi. Anh nói nhẫn là kỷ niệm tình yêu, không thể đem đổi. Nasima nói, chỉ cần anh còn yêu cô là đủ. Cô quyết định dùng nhẫn vượt qua lúc khó. Nasima tìm mãi không thấy nhẫn, liền hỏi anh để đâu. Anh nói, anh cũng đem nhẫn đi đầu tư rồi, nhưng sẽ tìm cách lấy lại. Anh hứa, liệu bạn có tin lời hứa này của con trai lớn không? Công việc của Abu tạm dừng. Anh ở nhà dọn dẹp và chăm con. Nhờ sự thay đổi đó, các con cũng thân thiết hơn với anh. Abu đón người quay phim, còn dạy con chào hỏi. Vợ cả đang nấu ăn. Bữa sáng là cà chua hầm thịt kiêu. Người quay phim thấy ăn ngon, đùa rằng có phải sống dư dả rồi không. Vợ cả nói, Abu ngày nào cũng đi làm, hôm nay hiếm khi ăn ở nhà, nên làm bữa ngon cho anh, rồi mời người quay phim ăn cùng. Anh nói mình đã ăn rồi, còn nói Nasima không được như vậy. Vợ cả nói, mỗi người một cuộc sống. Trước đây cô cũng rất khó khăn, luôn bị Soja gây khó. Nếu không rời ông bố chồng và Soja, giờ cũng như Nasima thôi. Những lời đó rất đúng. Chỉ khi rời họ mới có cuộc sống tốt hơn. Ông bố chồng luôn gây rối, việc gì cũng xen vào. Mọi người thấy đúng không? Các con muốn ngồi chơi dưới đất. Abu sợ con bị lạnh, anh mang chăn ra trải xuống. Hai đứa trẻ cùng giúp, mỗi đứa kéo một góc. Trải chăn xong, vợ cả nói, cơm đã chín. Abu dọn bát đũa, gọi các con lại ăn.
Bữa sáng hôm nay phong phú hơn trước, có cơm và bánh nướng, còn có cà chua hầm thịt kiêu. Abu mời người quay phim ăn cùng. Anh cảm ơn và chúc gia đình hạnh phúc. Anh mong cuộc sống của Abu ngày càng tốt. Abu nói mọi thứ sẽ ổn hơn. Hôm nay anh ở nhà dọn dẹp, ngày mai sẽ đi tìm việc. Vợ cả nghe vậy, bảo anh nghỉ thêm vài hôm. Trước đây anh làm xây dựng liên tục, giờ hiếm khi được nghỉ. Abu ăn xong thì đứng dậy dọn dẹp. Anh bắt đầu thu xếp việc nhà. Vợ cả cho phần cơm còn lại vào nồi để dành trưa ăn. Abu gom cơm thừa trong bát của các con, cho vào chậu, mang đi cho gà ăn. Abu không hề lãng phí đồ ăn. Sau đó anh rửa bát đĩa. Vợ cả cũng thu dọn đồ ăn. Hai người phối hợp rất ăn ý. Có người nói việc nhà là của phụ nữ, nhưng người kể chuyện không nghĩ vậy. Việc nhà là chuyện của cả hai, cùng làm mới thể hiện sự gắn bó, giúp tình cảm vợ chồng hòa thuận hơn. Gia đình vì thế cũng ấm áp hơn. Abu rửa xong bát, rồi chạy theo chơi cùng con gái út. Bây giờ Abu không chỉ giữ được tình cảm giữa anh và vợ cả, mà còn gần gũi hơn với các con. Vẫn là Abu của trước kia, nhưng anh đã thay đổi, khiến mọi người nhìn anh khác đi. Vợ cả ra ngoài giặt đồ, Abu cũng đi theo. Anh hỏi có cần giúp không? Vợ cả bảo anh chơi với con đi, giờ có máy giặt rồi, không cần giặt tay nữa. Vợ cả giặt xong quần áo, Abu thì chải tóc cho con gái lớn. Abu nói, tóc con gái lớn dài rồi, chải cũng hơi khó, anh định cắt gọn cho con. Vợ cả nói, con gái lớn đã trưởng thành rồi, không thể cắt tùy tiện như em nhỏ. Hơn nữa con gái nên để tóc dài. Con gái lớn nghe nói bị cắt tóc, liền ôm đầu Abu bảo không cắt, vì lần trước anh cắt cho con thì rất xấu. Abu cười bảo không cắt nữa. Con gái lớn đã biết làm đẹp rồi, rất để ý hình ảnh. Con gái lớn chỉ vào em gái, cũng không cho Abu cắt tóc em. Abu nói sau này sẽ ra tiệm để thợ cắt cho các con. Cuộc nói chuyện nghe rất bình thường, nhưng cho thấy rõ mối quan hệ giữa Abu và các con rất thân thiết và tin cậy. Nếu không như vậy, con gái lớn đã không dám nói thế. Mọi người thấy đúng không? Vợ cả lại ra ngoài lo việc khác, để Abu dỗ các con ngủ. Con trai lớn làm mất tiền xây nhà, giờ đến đồ ăn cũng không còn. Người quay phim thấy thương, mang bánh và 2 con gà cho anh. Con trai lớn đưa đồ cho Nasima, bảo cô cất đi, đừng để Soja thấy. Anh còn nói, hôm nay anh sẽ ra ngoài tìm việc, bảo Nasima ở nhà tự lo. Nasima nói, giờ không có tiền xây nhà, lại phải ở lều lâu dài, vừa lạnh, lại còn bị Soja gây khó. Con trai lớn thừa nhận mình sai, vì không hỏi ý Nasima, đã đem tiền xây nhà đi đầu tư. Nasima bảo anh đừng nói nữa, hãy làm việc thực tế đi, rồi lấy túi của con trai lớn, bảo anh ra ngoài tìm việc ngay. Anh bảo cô cứ yên tâm, nhất định sẽ đi tìm việc. Nhưng lo khi anh đi, Soja sẽ lại tới gây rối. Anh nói muốn giải quyết dứt điểm, coi như bảo vệ Nasima. Nasima nói, anh không đi, thì Soja sẽ không tới. Con trai lớn nói, mình có kế hoạch. Anh nói rõ kế hoạch, giả vờ ra ngoài đi làm, nhờ người quay phim báo cho Soja rằng anh đã rời đi. Soja biết vậy sẽ tới gây chuyện. Lúc đó anh quay lại, cùng Nasima đối mặt. Người quay phim đồng ý phối hợp, Nasima cũng đồng ý. Nhưng trước khi đi, cô yêu cầu anh nói rõ, tiền xây nhà có thật đem đầu tư không? Con trai lớn nói là có. Anh đã liên hệ những người cùng đầu tư, họ cũng bị lừa. Có rất nhiều người liên quan. Mọi người đã báo cảnh sát rồi, hy vọng sẽ xử lý được. Khi đó tiền xây nhà có thể lấy lại. Con trai lớn xin lỗi lần nữa. Nasima nói sẽ tin anh thêm lần này, nhưng sau này có việc gì, phải bàn với cô trước. Nói xong cô đun nước pha trà. Con trai lớn cầm túi rời đi. Người quay phim làm theo kế hoạch, đi tìm Soja. Soja đang dọn sân, thấy người quay phim liền đuổi đi, bảo đừng làm phiền. Người quay phim nói con trai lớn đi làm rồi. Soja không tin, ra ngoài nhìn thấy anh đã đi thật. Soja rất đắc ý, không thèm đổ rác nữa, ném rác xuống đất, nói sẽ nhân lúc con trai lớn vắng mặt, tới gây áp lực với Nasima, để cô không dám phản đối.
rồi nhìn quanh lần nữa, xác nhận anh đã đi xa, bắt đầu tìm đồ. Người quay phim khuyên nên bình tĩnh, đừng tiếp tục gây chuyện. Nasima đã phải ở lều rồi. Soja nói ở lều thì được, nhưng không được ở cạnh, phải đi nơi anh ta không tìm thấy. Hễ tìm được là sẽ gây khó. Soja tìm dụng cụ trong kho, không thấy thì lấy dây. Cô ta nói nếu Nasima không đi, sẽ ép cô ở lại, rồi chờ con trai lớn về. Còn cấm người quay phim can thiệp, nếu chống đối, sẽ không cho vào nhà nữa. Soja còn đang đắc ý, không hề biết mình đã rơi vào kế hoạch của con trai lớn. Soja tới chỗ Nasima, bắt cô rời đi. Nasima hỏi phải đi đâu. Soja bảo cô về nhà mẹ, rồi hất đổ ấm nước. Nasima nói mình không đi đâu, sẽ ở lại đây. Soja dọa nếu không đi, sẽ không nhẹ tay nữa. Hai bên lời qua tiếng lại. Đúng lúc con trai lớn quay về, kế hoạch đã thành công. Soja không ngờ bị phản đòn. Thấy con trai lớn xuất hiện, Soja hỏi không phải anh đi làm sao. Con trai lớn nói anh chỉ giả vờ đi làm để chờ đối mặt với Soja. Nasima nói lần này để Soja tự chịu hậu quả, xem sau này còn dám không. Nasima đề nghị khống chế Soja. Con trai lớn đồng ý. Anh lấy dây, chuẩn bị giữ Soja lại. Soja quay người định chạy, nhưng bị kéo lại. Hai người giữ Soja lại, rồi đưa vào lều. Soja đúng là tự chuốc lấy. Con trai lớn kéo khóa lều, không cho Soja ra ngoài. Soja ở trong lều la hét. Con trai lớn nói để cô ta ở đó, cảm nhận cái lạnh của lều, còn họ thì vào trong cho ấm. Nói xong gọi Nasima rời đi. Họ cùng rời khỏi đó, để lại Soja ở trong lều. Quá hả giận rồi, Soja đã bị giữ lại và đưa vào trong lều để anh ta cảm nhận cái lạnh. Con trai lớn và Nasima vào phòng khách. Trong phòng khách ấm hơn hẳn. Con trai lớn vào là cởi áo khoác. Họ cũng gặp lại, hai đứa trẻ đã lâu không thấy. Con trai lớn ôm Lee Min-ho, hỏi cậu bé sống có ổn không, có ăn no không. Cô con gái nhỏ cũng chạy tới. Họ đã quá lâu không gặp, tất cả đều do Soja gây ra. Sau vài câu trò chuyện, Lee Min-ho nói mình khát muốn uống trà. Nasima đứng dậy đun nước pha trà. Trà đã pha xong, gia đình 4 người ngồi uống trà cùng nhau. Uống trà xong, con trai lớn ngồi trò chuyện với các con. Anh hỏi Lee Min-ho rằng ông bố chồng và bà mẹ chồng đi đâu, sao không thấy ở nhà. Lee Min-ho nói mình cũng không biết, lúc dậy không thấy Nasima đâu, còn nói phòng khách rất ấm, cậu bé không muốn ở lều nữa, muốn chuyển vào đây ở. Một lúc sau, ông bố chồng và bà mẹ chồng trở về. Ông bố chồng thấy họ ở phòng khách, liền bảo họ mau rời đi, nói nếu Soja thấy, lại xảy ra mâu thuẫn. Con trai lớn rất bức xúc, anh hỏi ông bố chồng, vì sao tôi không được ở phòng khách, tôi là con trai của ông. Ông bố chồng nói, chỉ cần anh vào, thì sẽ cãi nhau với Soja, ông không muốn ngày nào cũng ồn ào. Con trai lớn nói, Soja sẽ không gây chuyện nữa, vì Soja không có ở nhà. Ông bố chồng hỏi Soja đi đâu, con trai lớn nói mình không biết, khi anh và Nasima tới, thì không thấy Soja. Ông bố chồng bắt anh nói thật, có phải anh đã làm gì Soja không? Con trai lớn nói mình không làm gì, chỉ để Soja ở lều, cảm nhận cái lạnh một chút. Giờ Soja đang ở ngoài lều. Ông bố chồng nghe vậy thì xót xa, lo cho Soja, nói rồi định đi xem. Con trai lớn và Nasima ngăn lại. Con trai lớn nói, vợ chồng anh ở lều lâu vậy, Soja chỉ ở đó một lúc, ông cũng không chịu. Sao ông lại thiên vị như vậy? Ông bố chồng nói Soja khác họ. Soja sức khỏe yếu không chịu lạnh được, lại còn phải chăm con. Nếu bị cảm thì sao? Ai lo cho các con? Ông bố chồng chỉ biết bảo vệ Soja. Ông còn nói với con trai lớn, đợi tìm được Soja, sẽ tính sổ với anh. Thật đúng lúc, người quay phim lại mang đồ tới cho vợ cả, đủ dùng trong một thời gian. Anh không thấy Abu, nên hỏi có phải đi làm rồi không. Vợ cả nói, cô không cho Abu đi làm, bảo anh nghỉ ở nhà. Abu nghe có động tĩnh, liền đi ra từ phòng ngủ, còn chào người quay phim. Vợ cả bảo Abu qua xem đồ người quay phim mang tới. Abu thấy có chuối, liền gọi con gái lớn tới ăn, rồi lại vẫy tay cảm ơn. Cô con gái nhỏ nhìn vợ cả, muốn ăn chuối. Vợ cả đưa cho bé, con gái lớn đi tới, vợ cả cũng đưa cho một quả, sau đó cất chuối vào tủ, để dành cho các con. Abu còn bóc chuối cho con gái út, chăm sóc các con rất chu đáo. Xong việc chăm con, vợ chồng bắt đầu xử lý rau.
chuẩn bị nấu ăn. Con gái lớn thấy cả tím liền hỏi nấu thế nào. Abu hỏi con muốn ăn kiểu gì. Con gái lớn nói thích xào với hành. Abu bảo nhà không còn hành, bảo con ăn tạm. Con gái lớn đồng ý, nói nấu sao cũng được. Con gái lớn rất ngoan, không bao giờ kén ăn. Abu gọt vỏ cà tím, rồi cắt thành miếng nhỏ, cho vào chảo xào. Vợ cả dọn rau xong, mang phần thừa ra sân cho gà ăn. Cô không hề lãng phí. Trong lúc Abu nấu ăn, hai đứa trẻ luôn quanh quẩn bên anh. Abu sợ con gái út bị nóng, bảo con gái lớn dắt em ra phòng khách, đừng đứng quá gần. Vợ cả quay lại, thấy còn rau trên tấm thảm, liền gọi con gái lớn giúp. Hai mẹ con gói thảm lại, mang ra sân mở ra, để rau rơi xuống cho gà ăn. Con gái lớn giúp suốt quá trình, rất chăm chỉ. Cô bé thích phụ việc, giống vợ cả. Vợ cả cũng rất hài lòng. Dọn xong, vợ cả quay lại bếp, giúp Abu thu dọn, bảo anh nghỉ ngơi. Nhưng Abu không nghỉ. Anh sắp xếp bánh mang về, xếp gọn vào hộp, để tiện ăn sau. Con gái út đói quá, chưa nấu xong đã cầm bánh ăn, còn chê miếng mình nhỏ, xin Abu miếng to hơn. Abu bảo, ăn hết miếng đó rồi mới cho. Con gái lớn cũng đói, nhưng không ăn bánh. Chờ món cà tím sao, Abu đậy hộp bánh lại, rồi để túi bánh sang bên, chuẩn bị dùng làm túi rác. Abu đã biết tính toán hơn, sống biết tiết kiệm, thì ngày tháng mới ổn định. Abu xong việc lại quay lại bếp. Vợ cả bảo anh chơi với con đi, vài hôm nữa lại phải đi làm, sẽ ít thời gian bên các con. Abu ra phòng khách chơi với con, còn hứa với con gái út, trước khi đi làm, sẽ dẫn bé ra công viên. Con gái lớn không chịu, ôm Abu đòi đi cùng. Abu nói sẽ dẫn cả hai đi, còn mua đồ ăn vặt. Con gái út thấy Abu không bế mình, liền chạy lại đòi bế. Hai đứa trẻ cùng làm nũng, nhìn rất ấm áp. Cả hai cười đùa trong lòng Abu, có thể thấy các con rất vui. Abu cũng hạnh phúc. Trước đây khi Abu và vợ cả mâu thuẫn, con gái lớn thường tránh anh, đôi lúc còn giận dỗi. Giờ thì không còn. Con gái lớn biết Abu đã thay đổi. Hai đứa trẻ còn hôn Abu. Abu đặt các con xuống cho đi chơi. Anh quay lại giúp vợ cả. Vợ cả vẫn đang nấu. Abu bảo cô nghỉ đi, để anh làm tiếp. Vợ cả nói sắp xong rồi, không cần anh giúp, bảo anh ở với con. Abu cho các con ngồi xuống, chơi trò nhỏ với con gái út, vì bé chưa biết chơi, khiến con gái lớn cười lớn. Một lúc sau, cơm đã nấu xong. Abu bày bàn và ăn cùng các con. Người quay phim không muốn làm phiền, nên rời đi. Anh muốn đi xem con trai lớn, cuộc sống có khá hơn chưa, có chuyển biến không. Ông bố chồng vẫn thiên vị Soja. Ông nói sẽ đi thả Soja. Con trai lớn thấy bên ngoài rất lạnh, bảo Nasima vào phòng khách lấy áo. Con trai lớn bắt đầu nói lý với ông bố chồng. Anh nói với ông, khi Nasima bị Soja gây khó dễ, cũng không thấy ông phản ứng như vậy. Anh không cho ông bố chồng thả Soja. Ông bố chồng đẩy con trai lớn ra, bảo anh vào phòng khách chờ, đợi ông thả Soja xong, rồi sẽ tính sổ với anh. Con trai lớn vẫn đứng chắn, không cho ông tới lều. Anh còn nói với ông, chính vì ông luôn bảo vệ Soja, nên Soja mới ngày càng quá đáng, liên tục sang gây chuyện với họ. Ông bố chồng nổi giận. Ông nói Soja còn phải chăm con, nên mình mới bảo vệ cô ta. Việc con trai lớn làm hôm nay là không chấp nhận được, không thể bỏ qua. Ông còn nói, người quay phim cũng có liên quan, cũng nên bị trách phạt. Nasima mang áo khoác ra, còn cầm cả áo của ông bố chồng, rồi chạy theo ông, bảo ông mặc vào kẻo bị lạnh. Ông bố chồng mặc áo rồi, vẫn lớn tiếng với Nasima. Ông nói Nasima và Soja đều là phụ nữ, Nasima không nên cùng con trai lớn làm ra chuyện như vậy. Ông bố chồng đi tới lều, gọi Soja mấy tiếng, nhưng Soja không đáp lại. Ông bố chồng hoảng hốt, vội kéo khóa lều ra xem. Ông còn nói với con trai lớn và Nasima, nếu Soja xảy ra chuyện, ông sẽ báo cảnh sát. Con trai lớn nói, khi Soja gây chuyện với họ, sao ông không nhờ người xử lý Soja? Ông bố chồng nói, Soja khi nào làm vậy? Ông không thấy, rồi chỉ vào Soja, bảo con trai lớn nhìn xem, trong lều lạnh thế này, đã làm Soja chịu khổ rồi. Con trai lớn nói, vợ chồng anh luôn ở lều, ông chưa từng lo họ lạnh hay không? Soja chỉ ở đó một lúc, ông đã nói lều lạnh, quá rõ ràng là thiên vị. Ông bố chồng không đáp, bắt đầu mở lều thả Soja. Soja nghe thấy ông tới, liền than mình lạnh,
nói mình bị con trai lớn và Nasima ức hiếp, đòi ông bố chồng bảo vệ, đuổi họ đi. Con trai lớn và Nasima nghe vậy, liền ngăn ông thả Xô ra. Ông bố chồng đuổi họ ra, bảo đừng cản mình. Xô ra được thả ra, anh ta chỉ vào con trai lớn, nói con trai lớn lợi dụng lúc ông vắng nhà, kéo anh ta vào phòng khách, rồi đưa ra lều. Nasima nói, Xô ra nói sai sự thật, rõ ràng là Xô ra cầm dây sang trước, muốn gây chuyện, cuối cùng mới bị giữ lại. Ông bố chồng bảo Xô ra vào phòng khách cho ấm, ngoài này lạnh lắm, ông sẽ thay Xô ra giải quyết, nhưng Xô ra không chịu đi. Cô ta nói, nếu không phạt con trai lớn, thì mình sẽ không về, rồi dựa vào việc có ông chống lưng, tiếp tục gây khó dễ. Ông bố chồng cũng không ngăn, đến khi Xô ra chịu thiệt, ông mới can thiệp. Ông nói với Xô ra, cô không phải đối thủ của họ, về phòng khách sưởi ấm trước đi. Xô ra đòi ông giúp mình, nếu hôm nay không xử họ, cô ta nhất quyết không về, lại tiếp tục tranh cãi. Cuối cùng Xô ra vẫn chịu thiệt, cô ta lại tìm ông bố chồng than vãn, nói mình bị đối xử không công bằng. Con trai lớn nói rốt cuộc ai gây chuyện, chúng tôi đã ở lều rồi, cô còn sang gây rối, nếu không có chuẩn bị từ trước, người gặp chuyện đã là Nasima. Ông bố chồng bảo Xô ra về mau, ngồi dưới đất dễ bị lạnh. Xô ra lại lao tới gây rối, con trai lớn đau quá kêu lên. Nasima đẩy Xô ra đi, bảo cô ta cư xử quá đáng. Xô ra lại quay sang làm khó Nasima. Ông bố chồng đứng nhìn, thấy Xô ra chưa chịu thiệt nên không can. Đến khi Xô ra chịu phần thua, ông mới đuổi con trai lớn đi. Xô ra lại đổ lỗi cho người quay phim, nói rằng người quay phim và con trai lớn gài bẫy mình. Chính người quay phim nói con trai lớn đi làm, nên cô ta mới sang gây chuyện, không ngờ bị lừa. Ông bố chồng bảo Xô ra đừng làm ầm lên, mau đi vào phòng khách. Xô ra nói mình sẽ còn quay lại, sẽ lấy hết đồ của con trai lớn, đến lúc đó họ phải rời đi. Con trai lớn đuổi theo, nhưng bị ông bố chồng mắng rồi quay lại. Xô ra ngồi dưới đất than mình bị đau, nói lưng rất khó chịu. Ông bố chồng nói, lúc nãy đã bảo anh về, nếu nghe lời thì đâu đến mức này, sao cô không chịu nghe. Xô ra nói mình chưa thể đi, vì còn sợi dây chưa lấy, rồi quay lại tìm con trai lớn. Xô ra rời đi, con trai lớn than ông bố chồng thiên vị, lúc nào cũng bảo vệ Xô ra, nếu không có chuẩn bị trước. Người chịu thiệt đã là Nasima, anh bảo Nasima dọn đồ trong lều ra, sắp xếp lại, để tối còn nghỉ ngơi. Người quay phim đứng trên tường nhìn vào, thấy Xô ra đang than phiền, nói giày mình bị hỏng, là do con trai lớn gây ra. Ông bố chồng nói, nếu cô không gây chuyện, giày có hỏng không? Xô ra nói không cần biết, giày không mang được nữa, rồi ném sang một bên. Ông bố chồng nhặt giày đưa lại, bảo sửa lại vẫn dùng được. Xô ra nói, mình đã tận tâm chăm sóc ông, giờ bị đối xử vậy, ông cũng không lo, giày hỏng cũng không mua cho, bắt tự sửa. Ông bố chồng nói vì bảo vệ Xô ra, nên đã làm mất lòng con trai lớn và Nasima, muốn mua giày cho Xô ra, nhưng không có tiền, bảo cô mang tạm vậy. Bà mẹ chồng bước ra, nói giày của bà cũng hỏng lâu rồi, ông bố chồng cũng chưa mua, Xô ra còn đòi mua giày, nên bà không cho ông mua. Xô ra quay sang gây chuyện với bà mẹ chồng, nói ông không mua giày là do bà đứng sau xúi giục. Hai người lại tranh cãi, ông bố chồng ngăn lại, bảo bà mẹ chồng vào phòng khách, rồi nói với Xô ra, đợi có tiền, sẽ mua cho mỗi người một đôi. Xô ra không cho mua cho bà mẹ chồng, nói bà lười biếng, lại còn thiên vị con trai lớn, bắt con trai lớn mua. Ông bố chồng bảo Xô ra im lại, nếu không thì khỏi mua. Bà mẹ chồng đưa đôi giày rách cho Xô ra xem. Xô ra chỉ vào bà nói, giày bà hỏng không liên quan tới tôi, nếu bà còn gây chuyện, cô ta sẽ không nương tay. Nasima vội chạy tới, đứng ở cửa xin ông bố chồng que diêm, nói bên ngoài rất lạnh, họ cần nhóm lửa. Xô ra ném chiếc giày rách về phía cô, nói không có diêm, còn đòi Nasima đền giày. Nasima ném lại đôi giày của bà mẹ chồng. Xô ra lại tiếp tục gây rối. Ông bố chồng bảo Nasima chờ, ông sẽ đi tìm diêm, nói rồi gọi bà mẹ chồng lấy diêm. Xô ra lại không cho, bảo để họ ở ngoài chịu lạnh. Ông bố chồng nói, ngoài trời đúng là lạnh, nên đưa diêm cho họ, nhưng Xô ra vẫn không chịu. Con trai lớn nghe thấy cũng chạy vào, lại ngăn Xô ra gây chuyện.